Trời ơi quý vị ơi, hãy nhìn này. Nhìn cái cách thiết kế của cái lai tàu điện ngầm này này. Ui. Và cái ngôi nhà mà Linh muốn nhắc đến đây, đó chính là một ngôi nhà có hình tam giác như thế này. Đó, quá là đẹp mắt đi. Các bạn nữ lại đua nhau ra đây chụp hình rồi. Đó, mỗi người cầm một quả bóng bay có in chữ Vũ Hán ở trên đấy. Đó, Vũ Hán. Cái này là Linh cũng không rõ nó là gì nữa, nhưng mà trông lạ mắt thật đấy. Đây mọi người. Kia kìa. Đó, từ rất nhiều những cái tòa nhà ở đây. Quý khán giả thân mến, trong tập này thì Linh lại đưa quý vị khán giả chúng ta đến với những địa điểm khác của thành phố Vũ Hán. Và địa điểm ngày hôm nay Linh sẽ đưa quý vị khán giả đến đó là một ngôi nhà có kết cấu hết sức là đặc biệt, có tên là nhà của Ba Cung. Nó không biết là cái cách đọc này có đúng không. Lát nữa thì khi mà đến đó thì Linh sẽ quay chi tiết hơn cho quý vị khán giả cùng xem. Bây giờ thì Linh đang ở trong một nhà ga tàu điện ngầm, phải nói là quá là đẹp mắt đi. Đây là một nhà ga tàu điện ngầm. Nó là sự giao cắt của hai lai tàu, đó là lai 5 và lai 7. Ở trong này nó còn có cả một cái đường đi như thế này luôn. Đó, cứ giống như là mình đang đi ở trong sân bay vậy. Lai tàu điện ngầm thôi mà người ta thiết kế đẹp như này luôn. Trời ơi quý vị ơi, hãy nhìn này. Nhìn cái cách thiết kế của cái lai tàu điện ngầm này này. Ui. Trông nó cứ như là ở trong những bộ phim viễn tưởng vậy. Quá là hoành tráng đi. Mà giờ này nó cũng không đông nữa, cho nên là nhìn nữa, chúng ta có thể thấy bao quát hết cả chỗ này kìa. Trông kìa, hoành tráng thật đấy. Trung Quốc bây giờ quá là xịn đi. Đẹp quá. Bây giờ mình xuống với lai 7 để đi thêm một chuyến tàu nữa thì mới đến cái lối ra và đi đến cái tòa nhà mà Linh cần đến. Ở đây nó còn có một cái chỗ để mình có thể xúc miệng thì phải. Đây là nước ấm này. Đó. Còn bên này thì tap water. Tap này là lạnh à? Linh cũng không rõ nữa. Đấy. Nhưng mà cái vòi nó lại ngửa lên trên như thế này. Đúng rồi, tap này là nước lạnh. Rất là tiện lợi luôn. Đẹp quá. Đây là cái sảnh của nhà ga thuộc lai 7. Đó, ga này là ga San Giang Road. Đường Tam Dương. Đẹp quá. Đấy. Mỗi cái nhà ga của những cái lai tàu thì nó lại có một cái kiểu thiết kế khác biệt. Và có lẽ đây là cái nhà ga đẹp nhất của thành phố này. Đẹp thực sự luôn. Quá đẹp đi. Đây là lối để chúng ta có thể đi xuống này, hoặc là đi lên, và cũng có thể đứng ở đây để chụp hình. Thưa quý vị, khi mà đi ra khỏi nhà ga đó và đi thêm khoảng 1 km, Linh đã đạp xe ở trên những cái con đường thì đến với cái vị trí này. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy một cái công trình về nhà, nó cực kỳ là ấn tượng và bắt mắt luôn. Đó, và đây là một trong những điểm check-in quan trọng của thành phố Vũ Hán. Đó. Từ đây thì hình như là mọi người cũng vẫn có thể đi xe vào đây và để ở trên này. Nhưng mà chắc là đến chỗ trên kia thì sẽ phải là gửi xe và dành cho cái việc là đi bộ thôi. Khi mà Linh bắt đầu đi đến đây thì trời lại đổ cơn mưa rồi. Và cái ngôi nhà mà Linh muốn nhắc đến đây, đó chính là một ngôi nhà có hình tam giác như thế này. Đó, quá là đẹp mắt đi. Và nó nằm giữa là hai con đường như thế này. Đó, nó chia đôi con đường này ra. Tiếc quá trời mưa mất rồi. Vào cuối thế kỷ 19, tại Hán Khẩu, một trong 3 trấn tạo nên Vũ Hán, được mệnh danh là cảng trà phương Đông. Ở đây thì các thương nhân Nga đổ xô đến đây để buôn bán trà, đặc biệt là trà bánh, brick tea, để vận chuyển về Nga và châu Âu. Trong số đó thì có một nhân vật quyền lực, ông này thì tên là G.K. Panov, và là một đại trùm trong ngành trà Nga tại Hán Khẩu, giàu có và thế lực đến mức được người dân địa phương kính cẩn gọi là Ba Cung, tức là ngài Ba hay là ông lớn họ Ba,
và ông này thì cũng từng giữ chức phó lãnh sự Nga tại Hán Khẩu. Để khẳng định cái vị thế của mình thì vào năm 1909, ông Panov này cùng với người em trai đã bỏ tiền mua một khu đất đắc địa trong khu nhượng địa Nga để xây dựng dinh thự riêng. Và khi hoàn thành vào năm 1910 thì đây là tòa nhà chung cư cao cấp lớn nhất Hán Khẩu lúc bấy giờ, có diện tích sàn là gần 5.000 m², gồm có 5 tầng, 3 tầng nổi, 1 tầng hầm và 1 tầng áp mái với 220 phòng. Đây là nơi dành riêng cho giới quý tộc Nga, các thương nhân giàu có và quan chức ngoại giao. Bên trong thì được trang bị những tiện nghi hiện đại nhất thời đó, bao gồm như là lò sưởi, sàn gỗ sồi hay là thiết kế hành lang rộng rãi. Tuy nhiên là sự huy hoàng của tòa nhà này thì không kéo dài lâu, gắn liền với bi kịch của chính chủ nhân nó. Sau khi Thế chiến I bùng nổ và đặc biệt là cách mạng tháng 10 Nga năm 1917, việc buôn bán trà bị gián đoạn nghiêm trọng và nguồn tài chính của anh em nhà Panov này thì cạn kiệt và ba công dân thất thế. Để trả nợ thì ông này buộc phải thế chấp tòa nhà tâm huyết này cho ngân hàng Hoa Kỳ Viễn Đông, và cuối cùng là ông không còn khả năng chuộc lại và mất quyền sở hữu tòa nhà mang tên mình. Có tài liệu nói rằng là ông qua đời trong sự tiếc nuối và nghèo khó hơn nhiều so với cái thời hoàng kim của mình. Và từ sau năm 1949, khi mà nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa thành lập thì số phận tòa nhà này thay đổi hoàn toàn. Tòa nhà được chính quyền tiếp quản và phân chia làm nhà ở cho cán bộ, công nhân viên chức. Từ một chung cư hạng sang cho giới thượng lưu, nó biến thành một khu tập thể chật chội. Có thời điểm là hàng trăm hộ gia đình cùng sinh sống tại đây. Hành lang rộng lớn bị chiếm dụng làm bếp nấu ăn, dây phơi quần áo chằng chịt và cấu trúc bên trong bị cơi nới, xuống cấp nghiêm trọng. Dù vậy thì người dân Vũ Hán vẫn quen gọi nó là Ba Công Phóng Tử, như một lời nhắc nhở về nguồn gốc lịch sử của nó. Và những năm gần đây thì chính quyền Vũ Hán thực hiện dự án bảo tồn khu vực lịch sử Hán Khẩu. Năm 2019 đến 2020 thì toàn bộ cư dân trong tòa nhà được di rời để bắt đầu quá trình trùng tu quy mô lớn. Các kiến trúc sư đã nỗ lực phục dựng lại nguyên trạng vẻ đẹp gạch đỏ, mái vòm và các chi tiết kiến trúc Nga cổ điển, đồng thời thì gia cố kết cấu bên trong. Ngày nay thì nó tái xuất hiện với tư cách là khách sạn di sản, mang tên là Panov Townscape, trở thành biểu tượng cho sự giao thoa văn hóa Nga, Trung Quốc và lịch sử thương mại sầm uất của Vũ Hán. Trời vừa ngớt mưa hơn thì các bạn nữ lại đua nhau ra đây chụp hình rồi. Đó, mỗi người cầm một quả bóng bay có in chữ Vũ Hán ở trên đấy. Đó, Vũ Hán, để chụp hình với tòa nhà siêu đẹp này. Bây giờ thì nó là một khách sạn. Linh thấy cái ký hiệu, cái chữ tiếng Trung kia là Triều Tiên. Đó, Pa Cung Xẻo Triều Tiên. Tên đầy đủ của nó là như vậy. Rất là đẹp luôn. May mà trời nó chỉ mưa lất phất một chút thôi là đã tạnh rồi. Đó, nhiều bạn xinh xắn lắm. Đó, mặc quần áo đẹp ra đây chụp hình. Đấy. Đẹp lung linh luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bước dọc theo cái tòa nhà này, theo cái hướng ở dưới này mọi người nhé. Nó xây dựng từ năm 1910 rồi và kết cấu là sử dụng cái gạch đỏ kia rất là nhiều. Đó, nó tạo nên một cái điểm nhấn ở trong giữa lòng cái khu phố này. Cái điểm mà đứng để đẹp nhất là chính là cái khu vực lúc nãy, nhưng mà ở ngay dưới này đây thì cũng có nhiều người, mọi người đứng chụp hình lắm, chụp với bức tường đỏ hay là với những cái bóng đèn, bóng điện ở đây. Đấy.
đẹp bắt mắt luôn. Còn ở bên này nó sẽ là những cái hàng quán bán những cái sản phẩm về lưu niệm, giống như là những cái con gấu như thế này này. Đây là một cửa hàng bán đồ nước hoa thì phải. Cái mặt bên này của tòa nhà nó như này đây. Đó. Rất là bề thế luôn. Ở giữa hai con đường. Ra đến đây thì lại thấy bắt đầu có những cái quầy bán đồ ăn đường phố. Mình sẽ đi một vòng xung quanh cái ngôi nhà này. Ở trên này hình như là nó cũng có những cái quán đồ ăn đồ uống nữa mọi người ạ. Không chỉ là kinh doanh về cái dịch vụ về khách sạn đâu. Bên này lại thấy lạp sườn treo rất nhiều đây. Đó. Đúng là ở mặt này thì nó cho thuê để có những cái cửa hàng về đồ uống nữa. Ví dụ như là đây là Starbucks Coffee này, đó, hay là đây là Yến Tháng này. Đó. Còn đây lại là một cái cửa hàng không rõ là về cái gì, về thời trang, đẹp quá. Về thời trang. Những cái bộ sườn xám. Một cửa hàng thạch đồ uống đó. Cửa hàng hoa quả, nước mía này. Nước mía ở đây là người ta xay luôn, là xay cả vỏ mọi người ạ. Đây, mặt này của tòa nhà là như này đây. Nó cũng rất là bắt mắt luôn. Nhưng mà đúng là cái vị trí đứng đẹp nhất để có thể chụp hình là cái vị trí ở trên kia rồi. Vị trí ban đầu á. Xung quanh đây một vòng nó như thế đây. Đó. Mình sẽ bước theo hướng này nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu đi khám phá những cái khu nhà ở loanh quanh đây. Hầu hết là những cái nhà ở loanh quanh đây toàn là nó kinh doanh cái khách sạn. Cái khách sạn rất là nhiều luôn. Chỗ này khách sạn rất nhiều. Ngoài ra thì có một vài những cái cửa hàng đồ ăn đồ uống thôi. Chứ còn những cái về ẩm thực đường phố, những cái khu phố mà bán đồ ăn vỉa hè ấy thì không thấy nhiều lắm. Thỉnh thoảng thấy 1-2 xe người ta kéo vào đây người ta bán thôi. Đó, đây cũng là khách sạn này. Đấy. Ngoài cái khách sạn đẹp mắt kia thì ở đây lại thấy một cái khách sạn khác cũng rất là đẹp mắt đây. Mình hình như là nếu mà đi thêm nữa lại ra cái bờ sông Dương Tử ở phía bên này rồi. Có những cái gian hàng tạp hóa nó cũng nho nhỏ như này, như những cái quán trà đá ở bên Việt Nam mình này. Đấy. Cũng có ghế ngồi ở ngoài luôn. Ở đây có một cái cổng. Đó, một cái cổng. Đấy, cái cổng này đi vào và Linh đoán rằng là mình có thể đứng ngắm nhìn dòng sông, đứng ở bên này và nhìn sang phía bên kia. Những cái tập trước là Linh ở bên kia và nhìn sang bên này rồi đấy. Wow, kia có hai cái tòa nhà đẹp lắm. Và mình sẽ vào đây.
Đó. Wow. Nhìn thành phố bên kia sông cũng rất là đẹp luôn. Những cái khuôn viên công cộng của họ quá là lớn, quá là rộng đi. Và nó vừa đẹp vừa sạch. Đẹp quá. Trời ơi, đẹp quá. Ui dồi ôi. Nhìn cái khuôn viên công cộng của người ta kìa. Đó, đây là một con đường để đi bộ này. Đẹp thế. Ở đây người ta xây dựng những cái bậc thang để cho du khách, để cho những người dân có thể ngồi ngắm nhìn dòng sông. Xong rồi thì ở đây lại còn có cả những cái bãi cỏ nữa, để có thể là cũng có thể ngồi hay là picnic gì đó. Đẹp quá. Xa xa là những cái chuyến tàu chở khách đi ngắm nhìn hai bên dòng sông Dương Tử này. Đó. Trong vài tập trước thì Linh có đi sang bên phía kia của con sông này và ngắm nhìn về thành phố ở bên này. Còn đây mới là những hình ảnh đầu tiên khi mà chúng ta đứng ở bên này và nhìn sang bên kia. Đó. Xa xa trên kia là hai cái cây cầu nổi bật của thành phố. Đó, cây cầu vòng thép và cây cầu màu đỏ đỏ mà Linh đã quay. Cây cầu thứ hai bắc qua sông Dương Tử. Đó. Đẹp thật đấy. Mà không chỉ thế đâu, ở ngay bên này đây chúng ta lại thấy một cây cầu khác này. Đó, một cây cầu khác cũng rất là đẹp mắt. Thực sự là quá là thích những cái khuôn viên công cộng ở bên này đi. Đấy, mấy cái tòa nhà chính của thành phố. Đó, đẹp chưa? Nó lấp ló sau những hàng cây này. Quý vị khán giả có thấy những tia sáng được chiếu từ trên những cái tòa nhà không? Kia kìa. Đó, từ rất nhiều những cái tòa nhà ở đây nó đang chiếu ra những tia sáng và chiếu sang bên này. Thì cũng đồng thời thì ở bên này cũng có những cái tia sáng ở trên này. Đó, những cái tia laser nó chiếu từ bên này sang bên kia. Đó, rất là đẹp mắt luôn. Để nó có thể tạo thành những cái hình thù, những cái gọi là trình chiếu ánh sáng ở xung quanh hai bên bờ dòng sông Dương Tử. Đó, quá là ấn tượng đi. Đẹp quá. Thành phố này cũng rất là đẹp luôn. Thành phố này thật sự là xứng đáng để đến du lịch mọi người ạ. Thời tiết mùa này thì nó hơi lạnh một chút thôi. Nhưng mà nếu mà giả sử mà vào tháng 3, mùa của hoa anh đào nở đi nữa thì thôi, chắc là nó quá là đẹp đi. Và có những cái khung hình mà mình nghĩ rằng là mình có thể chỉ thấy ở Trùng Khánh, thì hóa ra là đến Vũ Hán thì mình cũng có thể được thấy. Thực sự là bất ngờ đó, bất ngờ với Vũ Hán. Bởi vì khi mà đến đây thì Linh cũng không có quá là nhiều kỳ vọng về thành phố này đâu. Tuy nhiên là đặt chân đến đây và thử đi trên những con đường ở đây, dạo quanh những cái hẻm vài ngày rồi, thì Linh thấy rằng là thành phố này thực sự là đáng để chúng ta có thể đến và chơi. Đó. Wow. Trời hôm nay là hơi ẩm ương. Cái mưa một lúc lại tạnh, mưa một lúc lại tạnh. Nhưng mà lần này là mưa to thật rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với một khu phố ẩm thực mọi người nhé. Đây thì Linh thấy có rất là nhiều món ăn để chúng ta có thể trải nghiệm đây. Món này trông có vẻ khá là hấp dẫn đây. Đây là những cái xiên
Mực nướng. Lão bản, đi cơ. Hảo này. Wow. Đó. Một cái xiên mực dài thòng lò như thế này là ăn xong là chắc là no luôn rồi. Hôm nay là Linh ra ngoài ấy, đến những cái quán này là còn có thể là vào là mua luôn đấy, chứ còn chỉ cần tối hôm qua thôi là đây đông nghịt người luôn, bởi vì là hôm qua là họ vẫn nghỉ lễ, còn đến hôm nay là bắt đầu người ta quay trở về nhà hay là quay trở về quê hương của họ rồi. Đó thì mình mới có thể là đi mua những cái món ăn này một cách là dễ dàng như vậy. Trông hấp dẫn quá. Không biết ăn có ngon không nhưng mà nhìn vào mắt là thấy ngon rồi. 30啊，找哪儿啊？啊， Tốt sao là bạn? 15。 15. 15 tệ cho một xiên này mọi người ạ. Khoảng 5 mấy 60 nghìn cho một xiên mực. Cú lại. 我要多点哈。啊， 味道。 微辣。 Cái gì người ta cũng rắc một cái lớp hạt tiêu như vậy. Còn cái lọ ớt ấy thì là cú yao la. Đó, ăn là phải cúi cúi như này mọi người nhé. Chỉ vì là nó nhiều mỡ thôi. Ăn một xiên này cũng no luôn rồi. Trung Quốc nướng cái gì là người ta cũng cho một lớp hạt tiêu này với cả một lớp bột ớt của họ. Đấy, khi mà mình đến đây mình ăn thì đa phần người Việt mình là sẽ không hợp cái bột ớt của họ đâu, cho nên là cứ nói là cú la, có nghĩa là không ớt. Đó, thì họ sẽ không rắc ớt vào. Đến cả cái hạt tiêu này Linh ăn là Linh còn thấy cũng không hợp lắm, lần sau Linh sẽ không ăn cả cái hạt tiêu này. Chỉ ăn thuần như vậy thôi. Ăn cái món này là ai cũng phải cúi cúi xuống như thế này, bởi vì là nó có nhiều mỡ với cả nó dài quá cho nên là phải cúi, nếu không là nó sẽ rơi hết vào quần áo. Để những cái mỡ nó đọng như thế này đây. Đó. Tiếp theo chúng ta sẽ xem về món ăn này đi. Đây là một cái món khá là đặc trưng của Vũ Hán đấy. Linh thấy trên nhiều những cái trang báo mạng của Vũ Hán thì người ta có chia sẻ là khi mà đến Vũ Hán thì ăn cái món này. Các bạn, chưa có treo sẩm mờ. Mình không biết rõ là tên gọi như nào nhưng mà nhìn nó như kiểu là nhìn như kiểu là cơm rang trứng vậy. Ý phân多少？ 1份8块钱，要切的还要2块2片。OK， 我一份。好，这边少给你。带走吗？还在这吃？ Một phần là 8 tệ, lát nữa thì người ta sẽ cắt thành những cái miếng ô vuông chữ nhật gì đó. Đấy, mình vừa nói xong người ta làm luôn. Trong này thì Linh thấy là cái lớp bên ngoài này thì chắc chắn là trứng rồi. Đúng là cơm rang trứng. cơm trứng rồi. Thì có thấy có cơm và một số những cái loại nguyên liệu khác, ví dụ như là hành tây gì đó, tỏi gì đó. Ủa, chua chay cho lịm.你做里面来。 OK.
Đấy, thế là xong một phần rồi đấy. Đúng là có cơm ở bên trong thật mọi người ạ. Ở bên ngoài thì nó có một cái lớp trứng cháy cháy như thế này này. Này người ta làm rất là mềm. Cơm rang ướt. Cơm ướt mọi người ạ, chứ không phải là kiểu khô khô đâu. Giống như là gạo này là gạo nếp thôi, cũng không phải là gạo tẻ. Nó hơi dính dính. Món này cũng khá là đặc trưng của Vũ Hán đấy. Mình thấy là nhiều người review. Gọi là ăn cho no thôi, chứ còn mình thấy là nó cũng không quá là ấn tượng so với mình đâu. Mình thì mình vẫn thích những cái đồ ăn, có lẽ là cái khẩu vị của mình nó sẽ hợp với đồ ăn của nước mình hơn. Đấy. Mình sẽ tìm thêm một món gì đó nữa trông nó lạ lạ một chút. Đây đi. Món này đi. Lao bà, nhau. Ý cơ. 这个叫什么，老板？蒸糕。啊？一个的。啊，一个。Cái này là Linh cũng không rõ nó là cái gì nữa, nhưng mà trông lạ mắt thật đấy. Đây mọi người. Không biết là trong là gì luôn. Lạ ghê á. À, sẽ rải lên một cái lớp đường như thế này. Đó. Nhưng mà trông khá là lạ mắt đây. Tốt xảo là phải 6 块 6 tệ. Đó. Không... Lần đầu tiên là Linh thấy cái món này ở trên gọi là ngoài đường như thế này đây. Lần đầu tiên biết có một cái món như thế này. Chỉ có 6 tệ thôi. Hy vọng là ăn nó vừa miệng. Còn cái bánh này thì là bánh quế hoa này. Đó. Cái này là cơm lam. Cơm lam nhưng mà lại gọi là người ta trộn với một cái lớp đường ở bên ngoài. Đó. Ở đây có một vài những cái hạt đỗ nữa, cho nên nó mới có những cái màu thâm thâm như thế này. Đấy, màu tím tím này. Đó. Chỉ là cơm lam thôi, nhưng mà cái cách người ta bán hàng trông nó rất là độc đáo, vậy nên là nó làm cho mình tò mò, mình thu hút và mình phải mua để thử luôn.